Bao năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trọng. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây, ba em hiền, ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, ba em khoái anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp đã là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh hôn, chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác dì sau ngày hôm nay có thêm cháu nhau luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là vì bên anh mình tham bắn qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em trọn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em quay anh rồi em không ấy anh em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em làm sao. Anh là trai đi đường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao muộn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây, em thương anh lắm đó mình ơi. Sẽ không bao giờ để em khó. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ
nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bày quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, chồng đời anh hứa sẽ không hài lòng. Kết thân gia hai nhà ta tùng dinh qua gước dâu. Con cưới vợ cho con có nội ngoại và mấy ông mấy vợ đến dự chung vui cùng gia đình chúng con rất là cảm ơn. Dạ. Trai tài gái sắc
Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ dầu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô, anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió, chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Nhà trai nhà gái, trước hết là đại diện cho nhà trai, tức là cô là ông của ông xui, tức là ông của ông xui là tài, xin để trình lễ. Trước hết là
bên đàn trai đi qua 6 mâm quả phẩm ha. 6 mâm quả phẩm đồng thời đồ nữ trang à, cặp kiên tô kiên với đó đồ bông cặp nhẫn công dây chèn cái kiền đó tôi lắp cho hai bộ xi măng thì trình cho bên đại diện nhà gái để nắm rõ rồi thì tôi cũng đại diện cho bên nhà gái cũng thưa hai họ là bên nhà trai nhà gái thì bữa nay là ngày lành tháng tốt bên nhà trai qua có làm lễ thì bên nhà trai qua có đi là cho cô dâu là một cái kiền và một cặp lắc một đôi bông hột sòn và một cặp nhẫn với mà hai bộ xi măng và một sợi dây chuyền đó là để tiền trà nước là nhiêu và đi tiền trà nước là 50 triệu để cho nhà gái đó thì cũng thông báo để cho bà con biết anh em cần bung ra ở thì sau đó để sao để đi rồi báo chú tiền khác của mình rồi thì cái phần mà trình lễ bên nhà trai đã báo vậy rồi nhà gái cũng thông qua hết hai bên nhà họ bây giờ là hai bên để đeo đồ cho cô dâu rồi sau đó thì cũng có cái phần của cha mẹ của cô dâu để tặng cho con mình thì phần sau còn cái này là để bên nhà trai cho cô dâu trước. Cô dâu hiền thương ba má của anh như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết thêm đứa con thật ngoan hiền hai bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm ngặn nồng duyên ước hẹn trăm năm yêu nhau đã lâu cớ sao anh chưa ngỏ lời anh đang ngại gì hay là anh hỏng yêu em ngày kia cũng tốt anh coi anh tính đi kìa em đã sẵn sàng rồi chỉ đợi anh thôi đây nết na ngoan hiền tuổi xuân trao trọn cho anh nhỏ thương anh chất phác thật thà cầu che kia mời anh bước qua ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi yêu đến khi ta già khi đầu bạc thì thôi xanh dài cô dâu hiền thương ba má bên họ hàng yên tâm sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm đời trai có mấy lần hôm cưới em thì cưới ai sương gió mây ngần phong ba bụi trần tương lai nhờ nhà vợ anh ơi nhờ nhà vợ anh ơi nhờ nhà vợ anh ơi em đây nết na ngoan hiền tuổi xuân trao chọn cho anh cho nè thương anh chất phác thật thà cầu che kia mời anh bước qua ta sẽ chung một nhà đợi ngày ta kết duyên thôi trên cánh tay đầy vàng cho tình ta thêm đậm thắm có hai bên họ hàng ta cạn chén rượu giáo bôi trai đã làm lễ xong và cho quà cáp cô dâu cũng đã xong thì bây giờ mời nhà gái bên là bà con cô bác hay là anh chị em gì đó thì vì mình có cái là hồi hôm mình không có làm được cái lễ xuất giá thì bây giờ ở đây là tổ chức luôn thì giờ anh em mà có cho dâu cháu dâu gì đó thì cứ lên rồi cha mẹ có cho con mình cái gì thì cứ cho dạ. Bây giờ là bên mẹ ruột cho cô dâu một cây kèn và một cọng dây để cho con gái rồi. Bây giờ nè con lấy con đem mắt rồi
trên sóng rộn ràng như là xuân sáng. Đồng vui họ hàng cô bác bao câu chúc dành cho đôi mình và cô dâu trong đặc sinh đi đều anh về như anh nếu không hài lòng yêu em như lúa yêu đâu. Yêu nhau bao nhiêu lâu nay nhưng anh chưa tin chuyện châu cao. Em ơi ý em sao đây anh biết anh tin cho rồi. Gần đây anh nghe phong phanh rằng ai đó cũng muốn cưới em nên anh hơi lo lo anh phải quyết là cưới em liền. Nhà trai đi sang nhà gái xin cho đôi mình nên duyên. Hai bên kết tình thông gia chuyện hai đứa coi như là chỉ cần chọn một ngày tốt anh mang cao trầu qua rước. Tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng rộn ràng như là xuân sáng. Đồng vui họ hàng cô bác mau câu chúc dành cho đôi mình và cô dâu trong đất sinh đi theo anh về nhớ. Anh nếu không hài lòng yêu em như lúa yêu đâu. Yêu nhau bao nhiêu lâu nay nhưng anh chưa tin chuyện châu cao. Em ơi ý em sao đây anh biết anh tin cho rồi. Gần đây anh nghe phong phanh rằng ai đó cũng muốn cưới em nên anh hơi lo lo anh phải quyết là cưới em liền. Nhà trai đi sang nhà gái xin cho đôi mình nên duyên. Hai bên kết tình thông gia chuyện hai đứa coi như là chỉ cần chọn một ngày tốt anh mang cao trầu qua rước. Tìa má anh mừng vui vì có cô dâu ngoan hiền. Thiên hoa mình đi trên sóng rộn ràng như là xuân sáng. Đồng vui họ hàng cô bác mau câu chúc dành cho đôi mình và cô dâu trong đất sinh đi theo anh về nhớ. Anh nếu không hài lòng yêu em như lúa yêu đâu. Cũng tôi xin đại diện bên nhà gái cũng qua trình cho mấy bà nội ngoại hay là cô chú bác gì bên đây. Thì ngày nay là bên nhà trai cũng đến nhà gái. Thì giờ bên đây là cháu, hai cháu nó hôn thì nó cũng cảm ơn nội ngoại là mấy bà mấy cô gì đó thì dùng với nó. Con qua mà đi bị gì bên đây là vợ ông chính cũng không biết ngày nào. Chờ một năm trôi qua em lớn hơn nhiều rồi anh muốn sang nhà người gặp mặt mà thưa ba bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng vàng đám cưới vui rộn rèn nhà mình kết thông già thương cũng lâu rồi dù hồng lấy qua dâu mây núi cùng leo mây sông cũng chèo không giống bao người chỉ cần ấm em dây cùng chung giấc là anh mặt mà thưa ba bình thường không cao sang nhưng có tấm lòng
thương cũng lâu rồi, đủ hồng lấy qua dâu mây núi cùng leo mây sông cùng chèo. Không giống bao người chỉ cần ấm êm dây cùng chung giấc là anh vui lắm. Du Thuyền đã cùng với chúng tôi có mặt trước một không gian sang trọng và đầy lãng mạn của cảng Du Thuyền nhà hàng Mỹ Tho Marina để cùng chứng kiến cho buổi lễ vùng quê của cô dâu Yến Vi cùng chú rể Trường Thoại. Thủ tiên xin phép được thay mặt cho gia đình kính gửi đến quý vị lời cảm ơn, lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng. Kính thưa quý vị thân mến, mỗi chúng ta khi sinh ra trong cuộc đời này đều đã được Thượng Đế định đoạt một nửa cuộc đời mình đâu đó trên trái đất. Và chỉ cần hai người họ đi ngang qua nhau, họ gặp nhau và thế là câu chuyện tình yêu được bắt đầu. Cô dâu và chú rể của chúng ta đã trải qua một khoảng thời gian tìm hiểu và yêu thương nhau với rất nhiều khó khăn và thử thách. Và ngày hôm nay, ngày 27 tháng 4 năm 2024, họ đã quyết định sống duyên cùng nhau. Kính thưa quý vị, và ngay bây giờ, Vũ đoàn Đờ Mương sẽ mở đầu cho buổi lễ ngày hôm nay của chúng ta. Thưa quý vị. Thank you.
chiều ta hoàng hôn ghé ngang hiên nhà trồng rau nuôi cá ăn cây em cày lên đời như trời. Ngày hôm nay mình sống cửa hàng, ngày sau mình sẽ huy hoàng, tụi mình như tiên mà ai dẫn đâu hay quá tim vàng. Về thưa cha mẹ cười luôn nà, chầu cao dẫn lối qua nhà thì qua ta lướt giữa sông tình chờ ngày về dinh. Thầy bói đã phán rồi, trai nhâm gái quý làm một đôi.
sẽ còn tốt số gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi, ngồi tuổi dài nhau đứng cá lên ngồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phiếm nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Cha mẹ cười luôn nà, trầu cau vẫn lối qua nhà. Thì qua ta lướt giữa sông tình chờ ngày về Vinh. Thầy bởi đã phán rồi trai nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thang hồi ông trời sao còn tốt số gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi, ngồi tuổi dài nhau đứng cá lên ngồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phiếm nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Bông xanh bông trắng rồi lại vàng bông. Ơ rừng ơi thương nhau xin về đây gọi nhau mình ơi. Mơ thương ý cho tròn, cho tròn đau sắc son. Mơ thương ý qua cầu, xin bạn đâu có nhau. Tay bóng đã phơ rồi trai nhầm gái quý làm một đôi. Bạc thèn ngồi ông trời sao còn tốt so gấp người thôi. Vàng qua thiên ly bên sườn đồi, người ơi mình tính chi xa xôi. Chiều tà mây trôi, ngồi tuổi dài nhau đứng cá lên ngồi. Đời lắm nắng dài mưa dầu bên nhau cứ thế mà dạo chơi. Giữ son sắc tơ lòng không cho phù phiếm nào làm dơi. Ngày sau ta có con đầu lòng, ngoài kia thì lúa vàng đâm bông. Về miền Cửu Long một đời thông dong cảnh sắc như mộng. Sắp sân không khí tăng hôn linh đình, ai cũng xì xăm đôi mình nhìn tụi nó tinh bởi bên. Nhậu sáng đêm rượu năm lít bia 50 lon, động phòng ăn ai lo cuốc lo cài kiếm tiền nuôi con. Hai nhà ta nay thành xuôi, thêm thằng cu hay cô công chúa lấy kèn vui. Lo măng ăn không là tiêu, anh em chi cốt đừng ngủ chơi bơi tôi còn vợ yêu. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho đứa em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm coi bối.
còn thơ yêu cho đến khi ăn lòng bạc hàng đầu. Em ơi em đừng lo, cày bên em luôn luôn có anh. Thề một câu luôn, khi yêu là cười. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu. Kéo theo đàn trai mừng lắm, coi bối ngày ngày hài lắm. Nàng ơi anh tới, anh đón em về khách tình trăm năm. Sau bao con chăng hôm nay xe hoa đưa em về theo anh đi.